cà phê sân vườn chỉ với 100 triệu đồng. Bước 1. Chọn mặt bằng, 50% tỷ lệ thành công. Bước 2. Mua bộ máy cà phê với giá 26 tia. Bước 3. Máy móc tủ lạnh vật dụng pha chế 74 tia. Tổng cộng hết 100 tia. Bước 4. Bước quan trọng, gọi vốn từ phụ huynh.